Michelin là thương hiệu vỏ xe máy số 1 hiện nay có xuất xứ từ Pháp, với cấu tạo từ hợp chất carbon đen cùng silica để giúp cho vỏ Michelin có độ bền cực cao, lâu mòn, vết răng đinh hơn so với các loại vỏ khác. Thiết kế gảnh gai đẹp mắt, thể thao với kiểu size gọn đẹp được xem là thế mạnh trên các dòng vỏ của Michelin. Chiều sâu gai vỏ được tính toán kỹ lưỡng, giúp vỏ Michelin tăng độ bám đường và chống chân chừa cao, đã mang đến sự khác biệt rõ rệt khi sử dụng chiếc xe di chuyển trên các cung đường ẩm ướt hoặc khi cua gấp. Như vỏ Michelin Pilotship 2 70, 90, 17 được sử dụng cho bánh trước của các mẫu xe Sonic, Sachia, Raider, Way, Dream, Sigurd, Jupiter, Future, Acelo, v.v. Với nhiều năm được bình chọn là đại lý bán hàng xuất sắc của Michelin, các cửa hàng của shop hai bánh tự tin cung cấp các loại vỏ xe Michelin chính hãng, chất lượng, phù hợp với nhiều kích cỡ, phù hợp với mọi loại xe máy tại thị trường Việt Nam.